Có những mẫu được quảng bá rầm rộ, ai cũng biết, nhưng cũng có những mẫu âm thầm xuất hiện, ít người để ý, và Metibuild Respawn X1 Password chính là một trong số đó. Và hôm nay, cùng mình nhìn lại em này, liệu thực sự có đáng để sở hữu hay chỉ là một cái tên bị lãng quên trong dòng Metibuild? Được ra mắt vào tháng 9 năm 2023 với giá niêm yết là 26.400 Yên. Ở mặt trước sẽ là dáng hành động của Respawn đi kèm với khẩu Jam Booster quen thuộc. Mặt sau, đây là nơi sau một phần mà em này có thể làm được. Ở góc phải có một đoạn chữ nhật mà nói thật chữ nhật mình không đọc được, nhưng dịch nôm na là cướp biển đã trở lại. Nghe thôi là thấy hoành tráng rồi. Mở hộp ra thì bên trong gồm 2 cây nhựa đựng phụ kiện, một hộp mút để bảo vệ, và đi kèm lại sách hướng dẫn như thường lệ. Respawn X1 Password đúng như cái tên là một phiên bản chắp vá, khi phần ngực, vai trái và cánh tay được lấy từ Respawn X3, tạo nên một tổng thể khá độc đáo, khác biệt so với bản X1 thông thường. Phần này, bạn nào mua đồ secondhand thì hãy kiểm tra kỹ 4 bát này. 2 bát giá bẫy hông sâu khá dễ rơi, độ giữ chưa thực sự tốt. Bản thân dây đôi đã có sẵn bát tay cầm, nhưng hãng vẫn tách thêm 2 chi tiết riêng, tạo cảm giác mình thấy dư thừa và rườm rà. Có lẽ vì vậy mà ở bản Respawn X1 Half Low ra sau này, hãng đã thiết kế lại theo dạng liền khối. Giống như các mẫu Respawn khác, phần chui dao vẫn được giấu gọn ở bắp chân, một chi tiết nhỏ nhưng khá đặc trưng của dòng này. Hai chui beam được gắn trên Core Fighter, và khi chuyển sang dạng máy bay thì chúng sẽ đóng vai trò như súng máy. Bốn cánh máy bay được gập gọn ra phía sau, và khi cần thì bung ra theo 4 hướng khá linh hoạt. Core Fighter cũng được thiết kế theo cấu trúc hình chữ X với 4 động cơ phản lực gắn trên mỗi cánh. Khi kết nối, phần mũi máy bay sẽ được gập lại và gắn trực tiếp vào sau lưng Respawn. Các động cơ phản lực cũng có thể tháo rời, nên phần này mọi người nhớ kiểm tra kỹ, đặc biệt là khi mua đồ cũ. Máy bay vẫn có thể gắn trực tiếp mà không cần chui beam, nhưng nhìn thẳng vào thì cảm giác hơi thiếu điểm nhấn. Tổng thể chưa thực sự đẹp. Khi nằm gọn sau lưng, Core Fighter vẫn có thể nâng lên hạ xuống để tái hiện cảnh chuyển sang chế độ nghỉ. Về biên độ thì mình chỉ điểm qua phần hạn chế. Tay da ngang kém. Về eo thì xoay sang hai bên được một tí và gần như không có độ nghiêng sang hai bên. Vũ khí đầu tiên, dây roi, dùng để xuyên thủng giáp hoặc vô hiệu hóa các thiết bị điện tử của đối thủ. Để cho dây roi có hình dáng tự nhiên, mình thường cuộn quanh một vật thể tròn. Tiếp đến, món vũ khí quen thuộc, Jam Booster, khẩu súng mang tính biểu tượng của Respawn, có thể tách rời thành Booster Gun và Beam Jammer. Ở dạng Booster Gun, thiết kế mang dáng dấp của khẩu súng lục hải tặc, phần tay cầm có thể điều chỉnh gập lại, còn phần đầu súng có thể kéo dài ra một chút. Đầu đạn được lắp trực tiếp ở đầu súng. Khẩu súng có thể được treo ở bên hông. Phần chuôi kiếm đi kèm với 2 hiệu ứng, một dạng thanh kiếm, một dạng đao, để người chơi có thể linh hoạt lựa chọn theo kiểu tạo dáng. Cặp hiệu ứng Fill là điểm khác biệt của Respawn X1 Password so với các phiên bản Respawn khác. Hiệu ứng này được cấu tạo từ 2 phần tách rời và sẽ gắn trực tiếp vào bàn tay. Dao găm được giấu gọn ở bắp chân và có thể tháo rời ra hoặc để phóng ra từ gót chân để gây bất ngờ. Giống như các bản Respawn khác, em này vẫn có sợi xích với móc kẹp ở bấy trước, vừa dùng để khống chế đối thủ, vừa có thể kết hợp với Beam Jammer để tạo ra một đòn tấn công phóng thẳng tới kẻ địch.
Ở phiên bản này chỉ có một giá đỡ trong suốt nên không thể tái hiện cảnh phóng cùng lúc hai bé trước như các phiên bản trước. Ngoài ra, phần xích khi gắn với khiên móc câu khá mắc cười, không biết bâu kiểu gì cho đẹp đó. Phần này thì mình chịu luôn á. Không rõ là ông thiết kế cố tình hay vô tình quên mất phần giá đỡ cho móc câu này. Trong manga Steel 7, X1 Bắc Quốc đúng kiểu bản nhà nghèo nên không có khiên xịn, mà thay vào đó là khiên móc câu, không dùng để phòng thủ. Chiếc khiên này thiên về khống chế, có thể kẹp vũ khí hoặc tay đối thủ, rồi dùng móc câu kết hợp với dây xích kéo lại gần để tung đòn kết liễu. Mẫu này đi kèm với hai phần đầu, một dàn tĩnh và một dàn động. Với dàn động, chỉ cần ấn nhẹ phía sau gáy là khuôn mặt sẽ chuyển sang trạng thái cười, nhìn khá thú vị. Cao tầm 21 cm, 284g là cân nặng mà em mình đạt được. Sẵn đây, mình chia sẻ cách fix chốt trụ bị gãy. Trước tiên, bạn chuẩn bị một đoạn ti inox tròn 3mm, nếu có thể thì dùng ti lục giác. Tiếp theo, khoan một lỗ sâu nhất có thể tại vị trí chốt gãy. Lưu ý đừng kín lỗ vừa đủ để nhét đoạn ti vào cho chắc chắn. Tiếp theo, trộn keo A và B. Rồi phủ lên đoạn ti, sau đó đưa vào lỗ đã khoan để cố định. Đoạn này mình không pho kết kỹ nên hơi mờ, mọi người thông cảm nha. Để chắc chắn hơn, mình dùng muối ăn lấp đầy phần lỗ, rồi dùng keo 502 cố định lại. Và đây là thành quả. Do mình dùng ti tròn inox nên nhân vật hơi bị niễn nhẹ. Đó chính là lý do mình nói tìm ti lục giác sẽ ăn khớp hơn với mới nối. Xem đến đây, chắc mọi người cũng đã có câu trả lời cho riêng mình là có nên mua hay không. Cá nhân mình thì có một vài chia sẻ nhanh. Về ý tưởng thì cái hay khi mix giữa Raspberry X1 và X3 tạo nên một phiên bản rất riêng. Vũ khí cũng cực kỳ đa dạng như dây roi, khiên móc câu, sam booster, vân. Đặc biệt là hiệu ứng fill, điểm khác biệt so với các mẫu Raspberry còn lại. Về giá hiện tại thì em đang có xu hướng giảm so với giá pre-order, đây cũng là một điểm cộng. Tuy nhiên, vẫn có điểm trừ như phần giáp phía sau khá dễ rơi, phần xích kết hợp với móc câu thì hơi khó bâu cho đẹp. Bài review của mình đến đây là kết thúc. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người trong bài video tiếp theo.